Unit 13, Flying to Spain. Đài kiểm soát không lưu. Air Traffic Control. Air Traffic Control. Công việc giải tỏa. Clearance. Lệnh cất cánh sau khi kiểm tra các điều kiện an toàn cho chuyến bay. Clearance. Clearance. Hiện tượng giằng sóc khi máy bay đi qua vùng có nhiễu loạn không khí. Turbulence. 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 Phòng chờ trước chuyến bay. Departure lounge. Departure lounge. Đón khách lên máy bay. Board. Board. Chuyến bay đang đón khách ở cổng số 4. The flight is now boarding at gate 4. The flight is now boarding at gate 4. Bị trễ. To be delayed. Delayed. Chuyến bay sẽ bị trễ 20 phút. The flight will be delayed for 20 minutes. Chuyến bay đã bị trễ gần 2 tiếng. The flight has been delayed for nearly 2 hours. Việc trễ chuyến bay. Delayed. Thời gian trễ chuyến bay sẽ không quá lâu. The delay won't be too long. The delay won't be too long. Đai an toàn. Seat belt. Seat belt. Thắt đai an toàn. Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. Keep your seat belt fastened. Còn lại. Remain. Remain. Ngồi tại chỗ. Remain in your seat. Remain seated. Dập tắt. Extinguish. Extinguish. Put out. Khuyến cáo ai nên làm gì? Recommend someone to do something. Nguyên vật liệu. Material. Material. Dễ chịu. Pleasant. Pleasant.
thú vị. Enjoyable. Enjoyable. Interesting. Ngay lập tức. At once. Immediately. Cất cánh. Take off. Take off. Đáp. Land. Land. Hạ cánh. Descend. Việc hạ cánh. Descent. Bắt đầu hạ cánh. Begin our descent. Dập tắt thuốc. Extinguish smoking materials. Extinguish smoking materials. Cho phép. Permit. Permit. Allow. Sự cho phép. Permission. Permission. Bay. Cruise. Cruise. Fly. Fly. Ở độ cao 30.000 bộ. At a height of 30,000 feet. At a height of 30,000 feet. Bị cảm nhẹ. Have a slight cold. Have a slight cold. Bị cảm nặng. Have a bad cold. Cái khay, mâm. Tray. Tray. Niềm vui sướng. Pleasure. Pleasure. Mục đích. Purpose. Purpose. Mục đích chuyến đi của anh là gì? Công tác hay đi chơi? What's the purpose of your trip? Business or pleasure? What's the purpose of your trip? Business or pleasure? Đến đâu đó. Proceed to. Proceed to. Lấy làm tiếc. Regret. Regret. Phi hành đoàn. Crew, crew. Đi ngang qua. Passover,